Kênh Bát Lửa Cổ Độc xin chào tất cả các anh em đã quay trở lại kênh của em nha. Thì như thường lệ rồi, tất cả các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ bảy thì em sẽ ra một bài về những chiếc hột quẹt. 246 thì em sẽ ra hột quẹt độc lại xưa, còn 357 thì em sẽ lên Zippo. Thì hôm nay là thứ ba thì em sẽ lên một bài về Zippo. Thì đến với kênh của em thì anh em nào chưa đăng ký kênh thì hãy bấm nút đăng ký kênh chữ đỏ đỏ phía dưới, anh em nhấp vào đó, nhấp vào nút cái chuông luôn, đợi mấy khi ra bài mấy anh em sẽ thật kịp với anh em. Còn anh em đăng ký kênh rồi cho em được like và được chia sẻ. Thì hai ngày hôm qua thứ bảy và thứ hai vừa rồi em bận công việc nhà, em không lên bài được, mong anh thông cảm nha. Và mỗi khi em không biết cái số em sao, mỗi khi em làm việc gì á ở nhà thì lại đứt tay, hôm nay lại đem mỏi tay nữa rồi. Rồi bài hôm nay là bài thứ 7C. Thì anh em muốn giao lưu thì cho em biết số bài và mã số máy bài. Giả sử như anh em chọn cái này là cây số 1 thì anh em ghi là 7C trên 1 nha. Còn phần giá thì em sẽ ghim giá phần phía trên màn hình, còn phía dưới thì số điện thoại cũng là Zalo của em luôn. Còn phần nhỏ nhỏ bên đây chỉ số 7C đó là số bài nha. Anh em cho em hãy nhớ cho em biết số bài và mã số máy nha. Và buổi chiều thì không quên chúc anh em có một buổi chiều nghỉ ngơi thật là thoải mái sau khi làm việc về, vui vẻ bên gia đình và người thân. Rồi đầu tiên là một cây để bàn của Nhật được sản xuất vào những năm 50-60. Cây này còn cái hộp này tình trạng liêu nhưng mà cái hộp nó bị hư rồi, bật ra mở vô cái nó gách mất tiêu. Thì đây là một cái bật lửa để bàn của Nhật hình chiếc ly rất đẹp, đồng mạ rơm, tình trạng mới, sử dụng là cơ chế là ga đá ở ngoài dọc cái hoa văn rất đẹp. Để cái này không biết dầm nổi hay chuyện ở ngoài nữa, rất đẹp nha, cái ly rất đẹp, cơ chế là ga đá của Nhật. Đây, ga đá của Nhật nha, hàng của Nhật, cầm ga nha mấy anh. Cái này em bơm lâu rồi nó vẫn còn lên ga này. Đấy, tình trạng mới hoàn toàn chưa qua sử dụng, ga đá. Bơm ga thì anh em mua chai ga nhà hàng á, anh em về bơm không cần phải đầu bơm, hoặc là anh em dùng đầu bơm số 5 độ bơm bự nhất á, em bơm vô dễ. Còn chỗ này là chỗ vô đá nha. Rồi cái này thì giao lưu với anh em 800k mã số 1. Mã số 2, những cây Zippo phía trên là những cây có hộp nha. Mã số 2 là một cây được mạ vàng. Mạ vàng vàng này dạng như vàng này vàng. Đây, tình trạng mới hoàn toàn 100%, chưa qua sử dụng, có hộp nhựa. Cây này được sản xuất vào năm 1998, 14 la mã nha, mới hoàn toàn 100% nha, chưa qua sử dụng, mạ vàng. Rồi vỏ gột 98 trùng 5 mới. Tình trạng mới này thì anh em thông cảm cho em vấn đề bật test âm nha. Cái này giao lưu với anh em là 1.3 triệu, mã số 1. Mã số 2 sorry nè, mang cái bao tay vô khó sử dụng, khó cầm quá nó trơn. Mã số 2. Mã số 3. Mã số 3 là một cây mới hoàn toàn 100%, chưa qua sử dụng, được khắc ăn mòn, chủ đề Zippo, chrome phơi xước hai mặt, tình trạng mới, chưa qua sử dụng. Cây này được sản xuất vào năm 2000, đã lợm nội địa Mỹ, tình trạng mới. Cây này âm cũng khá hay á. Rồi tay chân của em rút ruột ra không được rồi, mong anh em thông cảm nha, tay đau nữa, gắng cố gắng lại ra cho anh em. Rồi vỏ gột trùng 2000, chữ Y, trùng cả tháng tháng 5 luôn nha mấy anh. Cái này thì giao lưu với anh em là 1 triệu, mã số 3, có hộp nhựa nha. Mã số 4 cũng là một cây mới, cây này cũng có hộp nhưng mất cái nắp ở trên rồi. Người sưu tầm ta bỏ mất tiêu cái bọc, nó còn cái bọc nữa, cái bọc nguyên zin của nó mà em dục. Đây là một cây brush anti wear dòng Lubin, dòng đặc biệt Lubin 3. Cái này Lubin 2, bản limited nha, bản giới hạn. Cái này khắc rất là sâu, khắc ăn mòn hoa văn rất là sâu đẹp, brush anti wear. Bản limited, số của nó là 0836. Những cái vết này là vết keo bảo vệ, brush anti wear nó vậy à. Tình trạng là mới nha, mới hoàn toàn, do quá trình bảo quản nó có chóc lớp keo thôi. Này bằng đồng khói á. Cây này được sản xuất vào năm 1997, tình trạng mới. Âm cây này cũng khá ổn á, hay á, nó không to nhưng nó khá thanh hay. Rồi mới hoàn toàn 100%, chưa qua sử dụng nha mấy anh. Rồi 97 trùng 13 la mã, coi tháng luôn, chữ L, bên đây chữ G. Rồi cây này thì giao lưu với anh em là 1.3 triệu luôn, mã số 4, tình trạng mới nha. Một cây brush, dòng này dòng đặc biệt, bán giá gì là mềm cho anh em dễ chơi rồi. Tiếp theo mã số 5. Mã số 5 cây này còn siêu, cây này là hàng trưng bày, còn siêu, còn bọc ngoài, em không tháo qua được nha.
Một cây được mạ sapphire màu đen, chuyện khắc chuyện vàng, hình chủ đề cà rốt, chủ đề công giáo nha, hình cánh chim đeo bàn, chủ đề công giáo. Cây được sản xuất vào năm 2016, tình trạng mới còn siêu đây. Cái này em giao lưu với anh em là 800k, mã số 5. Số 5. Tiếp theo mã số 6. Mã số 6 một cây đặc biệt. Đây. Khá đẹp và khá hay. Dòng này anh em nào thích đam mê cái này được. Một cây lắc cây bạc. Tình trạng mới hoàn toàn 100%, chưa qua sử dụng. Được ăn mòn axit. Bên đây cũng khắc này. Mặt sau khắc cái hoa văn rất đẹp. Mới nha. Cây được sản xuất vào năm 2019, tình trạng mới, chưa qua sử dụng lần nào. Rồi cái này thì giao lưu với anh em là 1,2 triệu. Mã số 6. Bỏ bọc này đi tí em bỏ vô sau, để lên clip mà bỏ vô vậy nó hơi chậm. Thì mấy cây lứa mới thì em chỉ đi lướt qua thôi, nó không cắn mớp không gì hết, anh em chỉ thêm mẫu mã thôi nha. Rồi tiếp theo là mã số 7. Mã số 7 một cây vintage, kia một vintage á, là bằng đít bằng chặt gốc, tình trạng mới, được mạ vàng. Cái này mạ vàng nha, mạ vàng vintage. Đây dòng vintage đời mới sau này, được sản xuất vào năm 2021, có chữ vintage đây nè, vintage nè, made in Canada, tàu bằng đít bằng, guộc vàng. Rồi em xin rút guộc nhẹ ra cho anh em xem nha. Cái này để anh em sưu tầm hoặc mua gì sử dụng cũng được nè. Rồi vỏ guộc trùng 2021, 2 năm rồi. Rồi cái này giao lưu với anh em là 650, tình trạng mới còn hộp, 650 nha, 650 cho mã số 7. Cái đồng hồ này em lên cuối cùng nha. Rồi mã số 8. Mã số 8 một cây bản đặc biệt đây. Cây này tương đối khá hiếm, nếu mà cây này còn vỏ còn hộp luôn là rất là mắc. Cái này tình trạng thì đã qua sử dụng. Bản trường đua, công thức F1, công thức F1 trường đua. Em làm zin nha, em làm nắp. Được sơn hấp nhiệt. Lớp sơn lâu ngày nó có ấm ám như này, nhưng mà em không dám chùi nó bóng lên như vậy á. Lâu nó bóng lên như vậy thì nó sẽ chóc cái lớp chữ đi hết. Thì em sẽ không chùi, em để nguyên. Đây là bản limited nha, số của nó là 1879. Còn anh em không thích thì về tẩy sơn ra nó sẽ ra đồng. Cái này là cây cốt đồng. Cây được sản xuất vào năm 2000. Em đem áp nắp thì không có âm đâu mấy anh em. Cái này em tranh thủ cơ hội lấy cái này về sưu tầm là vỏ guộc năm 2000. 16 la mã trùng. Rồi cái này giao lưu với anh em là 1 triệu. Cái này nếu mà mới giá ít nhất phải 2 triệu, 2 triệu mấy nếu mà mới full hộp. Rồi tiếp theo là mã số 9. Mã số 9 là cũng là một cây bản limited luôn, bản giới hạn. Số của nó là 23200213. Lắc cây bạc. Chỗ này có ấm đen này không biết chùi ra không. Đây. Mà cái này thì qua cái này là một cây như một cây mới với mấy anh, như một cây mới thôi, cho là xài lướt đi. Trên nắp này không thấy đóng khói này, nhưng mà buồng đốt này nó có xước này. Trên nắp thì không đóng khói, cái này là như chưa qua sử dụng vậy đó. Lắc cây bạc. Đặc biệt cái này là nó có một cái điểm gì đây, cấn, chắc cái này là cấn đây, do người ta bảo quản á. Đây lớp cấn đây, cấn đây. Này là gõ búa này, này chủ cụ họ thích họ gõ búa này, gõ kiểu này này cũng khá độc hay. Bên đây nắp đây nè, họ gõ đó, họ tự gõ à. Không biết tại sao không gõ hết không đi, gõ có một phần nữa này họ nghĩ chắc lúc đang gõ làm biến này. Đây nè, dấu gõ còn làm biến nghĩ gõ đó. Còn vết cấn chỗ này chắc do gõ búa viền trên đây này, rồi nó cấn trên đây này. Anh em về thích anh em gõ luôn, không gõ thì mai mốt em lấy búa em gõ luôn, em gõ viền hết luôn đây, nhưng mà nó không được đẹp như zin hãng thôi. Rồi cái này được sản xuất vào năm 2000, âm cũng khá chuẩn, bánh bán. Rồi vỏ guộc trùng 2000, chữ F và chữ E. Cái này phải chữ F không? Oh. Và chữ F bỏ qua đó là cho mấy anh luôn. Rồi cái này giao lưu với anh em là 750. Mã số 9. Mã số 10. Mã số 10 là có hộp nhựa nha. Đây, một cây bản đặc biệt. Bản này tương đối khá hiếm. Cái hộp nhựa. Bản này khá hiếm nha. Các cái chữ gì nè. Này được được chuyển nổi nha. Mấy cái hoa văn này đen đen là được chuyển nổi ở trên hết, giống như mã vạch vậy.
được chuyển nổi trên nha. Cây này tình trạng là mới, bạc anti que, còn lớp keo luôn. Cây được sản xuất vào năm 2001, hai mấy năm rồi, tình trạng mới còn bóng mồng luôn nè, mới nha, tình trạng mới. Do quá trình người ta sưu tầm, người ta có bật ra vô thì nó có xước nhẹ, do là cho là line new nha. Cái này là tình trạng chưa qua sử dụng nha mấy anh. Đây gột đây, 2001 trùng chữ G, trùng cả tháng tháng 5 luôn. Thì cây này giao lưu với anh em là 1,1 triệu nha, 1,1 triệu. 1,1 triệu. Mấy cái này là sau này em sẽ sưu tầm hết, em sẽ sưu tầm mấy cái dòng độc lạ đó. Tìm mấy cái này khó khăn lắm mấy anh. 1,1 triệu. Như cái cây mà hình anh em có qua Zalo của em, cái cây đó là em có một cây một duy nhất, anh em hỏi hoài em không bán được. Tiếp theo là một cây 68, một cây 68. Em cũng xin khẳng định với mấy anh như vậy, thân thuộc khách hàng thì tin tưởng nhau thôi. Cây này thì nó có một lịch sử rất là hay. Cây này tổng thể còn khá đẹp nha mấy anh, còn khá đẹp, còn khá đẹp. Một cây 68 còn khá đẹp, cây này còn khá đẹp nha, khá đẹp. Cái này tình trạng qua sử dụng nhưng còn khá đẹp. Chỗ này có vết móp nhẹ đây. Cái này em giao lưu với anh em lúc đầu thì em bán cho anh kia là 1,5 triệu. Tình trạng qua sử dụng, bánh xe còn bán nha. 68. Đây ruột một mặt chữ chuẩn đời, lưỡi gà lá lúa, tim bắt bột, 7 gạch đứng, chữ Zippo. Rồi xong cái này là giao lưu hôm bữa là bị bơm hàng, không phải bơm mà không nhận. Không nhận thì hôm nay em xả xuống còn mấy cây này thì em sẽ xả xuống còn 1,4 triệu, em bán 1,5 triệu. Không biết anh đó anh nói làm sao mà em cũng chụp hình gửi đầy đủ. Ông nói với em một câu gì nè, chụp hình này mà giao hình khác, giao cây khác. Em đã ghi như vậy, em đã miêu tả gì thì đâu còn cách nào mà để chụp hình rồi mà giao cây khác được. Rồi cái này thì giao lưu với anh em là 1,4 triệu nha, mã số 11, cây 68, dòng 6X, 7X, 5X bây giờ khan hiếm rồi. Anh em không chơi thì trả về em còn mừng nữa, không sao hết. Mà như vậy thì cũng vẫn mua hàng em được thôi, nhưng mà lần sau bắt buộc phải chuyển khoản đầy đủ em mới giao thôi, em không có ép ai. Khi đã như vậy rồi thì chắc chắn là anh em sẽ không mua nữa. Và nếu mà mua nữa thì phải chuyển khoản đủ em mới giờ gửi, chứ không có gửi code nữa, không có trả phí ship gì. Cây đó em lỗ nặng. Rồi cây này được sản xuất vào năm 2003, ruột còn khá đẹp, tình trạng qua sử dụng, bánh xe còn bán. Cái này mắc cái tim mà anh em mà lấy thì em sẽ vệ sinh cái buồng đốt này với lại vô tim cho anh em. Cái ruột thì còn mấy can, ruột mấy can. Ruột này là chưa qua sử dụng nè. Anh em nhìn cái gốc của anh em, nhìn cái cây màu nào đã qua sử dụng rồi á, em chỉ cho anh em phương pháp nhìn cái cây sử dụng luôn nè. Cái gốc của cái chữ U này nè là nó sẽ đóng khói, nhưng mà đóng khói anh em vệ sinh cỡ nào cỡ nó vẫn thấy đóng khói chỗ này. Là anh em nhìn anh xem sẽ biết được một cây qua sử dụng hoặc chưa qua sử dụng. Đây anh em thấy không, chỗ này nó đóng khói đen này. Anh em vệ sinh cỡ nào cũng không bao giờ sạch được chỗ đó hết, vẫn còn bám vết khói. Còn những cây chưa qua sử dụng là không bao giờ có vết khói, nó sẽ trắng tinh. Đó, cái gốc chỗ chữ U này nè, em bảo đảm với mấy anh em vệ sinh cỡ nào đi chăng nữa cũng không bao giờ sạch nổi cái chỗ đó. Còn anh em nào mà chịu khó mà vệ sinh sạch như cái này thì em vẫn sẵn sàng mua một cây mới luôn. Rồi cây này thì 2003, chút đinh, dập nổi đinh nha, mạ sapphire, có bông chóc, có bông chóc nha, có bông chóc, có cắn nhẹ, do quá trình bảo quản người ta làm rơi rớt nhẹ thôi, do đó bông chóc này. Rồi cây này thì giao lưu với mấy anh em 2003, giao lưu với anh em là 400k thôi, mã số 12, mã số 12. Đây là mã số 13, là một cây được sản xuất vào năm 2017. Sorry 1997. Tình trạng qua sử dụng, vỏ gột trùng 97. 13 là mã nha, vỏ gột trùng 13 là mã. Chữ F và chữ C. Đáy lợm nội địa Mỹ, em làm zin hãng, em làm chủ đề Zippo zin hãng. Chrome HB. Tổng thể cái này thì độ đẹp nó khoảng chừng 94-95%, có cắn những chấn điểm nhỏ. Đây em zoom lại cho anh em xem. Đây, cắn nhẹ đây, cắn nhẹ vài điểm thôi. Đây, cắn dâm dưới đáy, anh thấy rõ nha. Còn trên nắp thì khá ok, trên nắp chỗ này có dâm nhẹ thôi, không đáng kể, còn đẹp.
âm thì cũng khá chuẩn, bánh bén. Cái này thì giao lưu với anh em 750 thôi. Mã số 13. Mã số 14 là mã số cuối cùng, là một cái sưởi của Zippo. Một cái sưởi của Zippo nha. Đây, có cái túi sưởi của Zippo. Cái này nó có dán miếng ái mà nó chóc ra rồi. Zippo. Đây, tình trạng là một cái line new, còn đẹp nha, line new, mua về sưu tầm. Sưởi này thì anh em cũng biết chắc có một số anh em không biết sử dụng không. Sưởi khi anh em châm xăng vô, anh em rút cái này nè, châm xăng vô đây, và anh em đẩy cái nắp này lại, rồi anh em châm miếng đây là miếng xăng, anh em quẹt lên đốt cho nó cháy một thời gian, rồi nó đỏ hai cái này lên nè, hai cái buồng đốt này lên, rồi anh em sẽ đậy lại. Rồi vậy là anh em bỏ vô cái túi này là nó sẽ giữ ấm cho anh em, nó ấm như hoài. Đó là cách sử dụng của cái sưởi. Đây là cái sưởi của Zippo nha, đây có chuyện của chị Zippo đây. Thì cái này giao lưu với anh em là 350 nha. Mã số 14. Rồi, mã cuối cùng là một cái đồng hồ Dupont. Dòng đồng hồ Dupont thì anh em biết rồi, rất là đắt đỏ. Cái này nếu mới nó bán từ 6 triệu trở lên. Cái này là dạng như line new. Cái này dạng như line new thì em nhập đồng hồ thì em bán theo giá em nhập thôi, chứ không bán theo giá thị trường. Thì anh em cứ không thì anh em cứ tin hay không thì anh em cứ đi hỏi thị trường. Đây, chạy pin nha, của Thị Sĩ, Swissmart, đồng hồ Dupont. Đây, Swissmart, Thị Sĩ, máy Thị Sĩ, 2 kim, đang chạy giờ này gần 3 giờ mấy nè, 3 mấy chiều này, gần 3 giờ chiều chứ lộn, sorry nè. Dây còn cứng cáp nha, còn mấy dây này không biết phải vàng khói hay không thì em chưa biết, hoặc là đệm mi vàng hay là dắt cây vàng gì đó. Thì cái này em giao lưu với anh em mỗi lần là 3 triệu, bây giờ em bán giảm xuống là giá vốn luôn, là còn 2,5 triệu nha, 2,5 triệu. Núm zin của nó nha, núm zin hoàn toàn. Size này size khoảng 35 33. Rồi ok, em xin kết thúc clip tại đây nha mấy anh em. Hẹn gặp lại mấy anh em kỳ sau, ngày mai em sẽ lên một quẹt quái nha. Còn cái bao tay này nè, ra máu nè, anh em thông cảm vấn đề này nè. Mỗi khi chạm vào cái gì đó, làm cái gì đó là bị đứt tay. Rồi chào tạm biệt mấy anh em, bye bye.